Xin chào cô chú, anh chị và các bạn. Hôm nay tôi đi chia sẻ một cái chủ đề rất đặc biệt mà nhiều người quan tâm. Y tế ở Việt Nam như thế nào? Tại sao mình làm video này? Bởi vì có rất là nhiều người nhắn tin, để lại comment, hỏi về cái hệ thống y tế, đặc biệt là giữa bệnh viện công và bệnh viện tư như thế nào. Có người hỏi nếu bệnh nặng thì sống ở Việt Nam như thế nào? Không có bảo hiểm, rồi về Việt Nam khám chữa bệnh thì tốn bao nhiêu tiền? Chia sẻ rất thật, rất đời thường về trải nghiệm ở bệnh viện tư ở Việt Nam, từ cái khâu tiếp nhận dịch vụ chăm sóc và quan trọng nhất là chi phí tổng cộng là bao nhiêu. Và đây chính là sự thật. Người bạn của tôi làm một cái thủ thuật bên Mỹ mình gọi là colonoscopy, tiếng Việt là nội soi đại tràng. Ngay sau khi đến bệnh viện, cái việc đầu tiên mà anh ấy làm là bốc số thứ tự tại cái quầy đăng ký khám bệnh ở trong bệnh viện luôn. Ở đây thì bệnh viện tư nhân nên không có quá đông đúc người. Cũng có khoảng chừng lúc đó khoảng chừng ba bốn mươi người. Bạn chỉ cần bấm cái số thứ tự từ cái máy, hoặc là cái nhân viên ở đó sẽ đưa cho mình một cái số, rồi ngồi chờ đợi gọi đến cái lượt mình. Khi mà đến cái số của mình thì bạn tôi tiến đến cái quầy tiếp nhận. Ở đó thì có nhân viên y tế ngồi trực. Tại đây thì bạn sẽ xuất trình cái thẻ bảo hiểm y tế nếu mà mình có bảo hiểm nội địa ở Việt Nam, và trình bày cái lý do đến khám. Ví dụ như trong cái trường hợp này là mình muốn nội soi đại tràng. Sau đó thì nhân viên hướng dẫn mình đi đo huyết áp ngay tại cái khu vực gần đó luôn. Đây là cái bước bắt buộc trong cái quá trình sàng lọc ban đầu. Trong khi đó thì cái cô nhân viên hỏi vài câu như là bị triệu chứng gì, muốn khám chuyên khoa nào, vân vân. Thì bạn tôi nói rõ là có triệu chứng rối loạn tiêu hóa nên muốn làm nội soi để mà kiểm tra. Sau khi đo huyết áp xong thì nhân viên chỉ định cái phòng khám chuyên khoa. Bạn tôi được hướng dẫn đến cái phòng khám và tiếp tục ngồi chờ để mà gọi tên để mà vào gặp bác sĩ chuyên khoa, mình gọi là specialist. Anh ấy gặp bác sĩ sau khi ngồi một chút thì anh ta trình bày cái tình trạng sức khỏe với bác sĩ, thì bác sĩ hỏi kỹ lưỡng và sau đó chỉ định làm nội soi đại tràng. Nhưng cái điều đáng chú ý là trước khi thực hiện cái lấy thuốc thì bạn phải quay lại cái quầy thu ngân gần cái cổng chính để mà đóng tiền. Mình lại cái cashier, mình lại đóng tiền. Đây thì là cái điểm khác biệt so với ở Mỹ. Sau khi thanh toán tiền xong thì bạn tôi đi xuống cái khu vực nội soi để mà nhận thuốc, chuẩn bị cho cái quá trình làm sạch ruột, gọi là cái thuốc sổ ruột. Cái thuốc này thì mình phải uống tại nhà vào khuya hôm trước để mà sáng hôm sau mình đi nội soi khi mà ruột đã sạch hoàn toàn. Cái này thì cũng giống như ở bên Mỹ thôi. Tổng cái thời gian của cả cái quy trình từ cái lúc mà bóc số cho đến khi nhận thuốc là khoảng 1 tiếng đồng hồ. Tôi nghĩ tất cả đều khá mượt mà, không có chờ đợi quá lâu, và nhân viên y tế ở đây cũng thân thiện, hỗ trợ tận tình. Chỉ có một cái là mình phải đi tới đi lui hơi nhiều thôi. Về nhà đó, sau khi mà uống các cái loại thuốc sổ ruột thì sáng hôm sau bạn tôi quay lại cái bệnh viện sẵn sàng cho cái ca nội soi đại tràng. Cái quy trình ở Việt Nam lúc này nhìn chung thì khá giống ở Mỹ, từ cái lúc làm cái thủ tục nhận bệnh rồi đưa vào phòng gắn kim tiêm rồi thuốc mê, cho đến cái lúc bác sĩ bắt đầu nội soi đại tràng. Tất cả đều chuyên nghiệp và tôi nghĩ đầy đủ thiết bị, cũng là hiện đại. Cái thời gian toàn bộ khoảng chừng 1 tiếng 15 phút là cái người bệnh nhân tỉnh lại, giống như cái thời gian mình làm ở Mỹ. Có một cái điều rất đặc biệt là, nói đúng hơn là hơi lạ, nếu mà mình sống ở nước ngoài, đó là cái vai trò của cái người thân, cái người đi cùng cái người bệnh trong suốt quá trình làm cái thủ thuật ở bệnh viện. Ở Việt Nam, khi mà cái người bệnh vào gặp bác sĩ rồi nằm mê man, bác sĩ khám bệnh trị bệnh này nọ, thì cái người thân phải chạy tới chạy lui, lúc thì lo đi mua thuốc, lúc thì đóng tiền, rồi lúc thì nhận kết quả. Rồi còn quay lại cái phòng bác sĩ để mà nghe bác sĩ giải thích về cái tình trạng bệnh của cái người đó. Tức là cái người thân gần như phải đồng hành toàn bộ, giống như một trợ lý riêng của cái người bệnh. Còn ở Mỹ thì nó khác nhau hoàn toàn.
Khi bạn làm nội soi ở Mỹ, bạn được chăm sóc nói chung là trọn gối từ cái lúc gây mê rồi tỉnh dậy. Rồi khi mà tỉnh dậy thì bác sĩ sẽ trực tiếp đến bên cái giường bệnh của mình hỏi thăm bạn và tự tay giải thích kỹ lưỡng về cái kết quả nội soi và cái hướng điều trị nếu mình có bệnh gì đó. Đặc biệt ở Mỹ là cái điều này gắn liền với cái quyền riêng tư về y tế gọi là HIPAA, tức là bệnh của bạn là quyền riêng tư, không ai được biết, kể cả chồng, vợ, con cái, trừ khi bạn cho phép bằng một cái văn bản. Còn ở Việt Nam thì khác, sau khi cái người bệnh tỉnh lại thì bác sĩ không có đến giường bệnh để mà giải thích, thay vào đó họ đưa cái kết quả cho cái người thân đi cùng và yêu cầu người thân quay lại phòng bác sĩ hôm trước để mà giải thích cái tình trạng bệnh. Đây là điều mà nhiều người nếu mà mình sống ở nước ngoài mình thấy hơi lạ, thậm chí đôi khi hơi khó chấp nhận được. Về cái nguyên tắc thông tin sức khỏe cá nhân là riêng tư và nhạy cảm. Tuy nhiên ở Việt Nam đây là cái điều khá bình thường. Người thân thường chủ động lo toàn bộ cái quy trình để cái người bệnh được nghỉ ngơi, và trong một số trường hợp cũng giúp cái quá trình điều trị diễn ra nhanh hơn. Tóm lại, tôi nghĩ thì cái dịch vụ y tế ở Việt Nam tuy còn vài điểm khác biệt về quy trình, có thể đó là do văn hóa Việt Nam và ở Mỹ khác nhau thôi, nhưng nhìn chung cái chất lượng chuyên môn vẫn đáng tin cậy, đặc biệt là với những bệnh viện tư nhân có uy tín. Sau 2 ngày, 2 buổi đi cùng người bạn, tôi đến trải nghiệm khám nội soi tại một cái bệnh viện tư loại trung bình ở Việt Nam. Loại trung bình thôi nha bà con. Tôi rút ra được khá nhiều cái bài học và muốn chia sẻ ưu điểm và nhược điểm sau đây nha. Tôi chia sẻ rất chân thật, không phải quảng cáo, không phán xét, chỉ là từ cái trải nghiệm cá nhân. Cái ưu điểm là thứ nhất, chi phí cực kỳ rẻ so với Mỹ hoặc các nước phát triển khác. Như tôi đã nói ở trên, toàn bộ cái quy trình nội soi đại tràng có gây mê, thuốc uống trước và sau luôn, tổng cộng chỉ khoảng 100 đô la Mỹ, tức là khoảng 2,6 triệu Việt Nam đồng. Cái thời gian xử lý khá nhanh, từ lúc bốc số rồi khám, đóng tiền, nhận thuốc này nọ, chỉ khoảng chừng 1 tiếng đồng hồ, 1 tiếng 10 phút là xong. Sáng hôm sau nội soi cũng rất là nhanh gọn, không phải chờ đợi hàng giờ như nhiều bệnh viện công ở Việt Nam. Dù là một bệnh viện tư bình thường nhưng cái phòng nội soi, thuốc men và cái khu vực khám đều đầy đủ, vệ sinh tốt, nhân viên y tế cũng thân thiện, không hề có cái cảm giác bị thờ ơ hay bỏ rơi như một số người vẫn lo lắng. Ở Việt Nam thì mình không cần đặt lịch trước nhiều ngày. Ở Mỹ như chúng ta đều biết, muốn nội soi dạ dày thì phải có bác sĩ gia đình giới thiệu, rồi mình phải gọi hẹn 2-3 tuần, thậm chí 1 tháng luôn mới có cái lịch cho mình đến nội soi. Còn ở Việt Nam thì mình có thể đi đến trực tiếp hôm nay khám và hôm sau là làm nội soi luôn. Tuy nhiên thì tôi cũng chia sẻ một vài cái nhược điểm là thiếu cái tính riêng tư cá nhân. Như tôi đã nói ở phần trước, bác sĩ trao đổi bệnh tình với cái người thân thay vì chính người bệnh. Điều này có thể gây khó chịu nếu những ai đã quen với cái văn hóa y tế ở phương Tây, bệnh án là quyền riêng tư tuyệt đối. Người thân thì phải chạy tới chạy lui khá nhiều, đây là một cái vấn đề thứ hai. Trong cái quá trình nội soi, người nhà phải đi đóng tiền, nhận thuốc, hỏi kết quả, gặp lại bác sĩ. Nếu người bệnh đi một mình thì sẽ rất là bất tiện, gần như là không thể tự làm được tất cả một mình trong cái lúc mà đang yếu. Nhưng mà tôi có thấy một vài người ta cũng đi một mình, nhưng mà người ta phải thuê một người trong đó để mà lo cho họ, thì trả thêm một cái số tiền gì đó, tôi không biết bao nhiêu. Chất lượng ở bệnh viện công và bệnh viện tư hình như là không có giống nhau. Bệnh viện tư thì có thể là tốt hơn, nhưng mà đây là cái bệnh viện mà tôi đã nói rồi là bệnh viện tầm trung thôi. Nếu bà con mới về Việt Nam nên tìm hiểu kỹ hoặc đi cùng với cái người quen để mà tránh bị bỡ ngỡ và bối rối trong cái quá trình khám chữa bệnh nha. Trong cái video này bạn cũng sẽ thấy Tony có quay lại một vài cái cảnh bên trong bệnh viện, từ cái khu vực chờ khám, phòng thu ngân đến cái nơi lấy thuốc và hành lang cái khu nội soi. Tôi quay bằng cái điện thoại vì không có cái bảng nào cấm quay phim hay chụp hình, nên tôi mới ghi lại một cách kín đáo, lịch sự, chỉ nhằm cái mục đích chia sẻ thông tin cho cô chú, anh chị đang ở nước ngoài, muốn tìm hiểu y tế ở quê nhà, đặc biệt là một cái bệnh viện tư. Chân thành cảm ơn bệnh viện đã hỗ trợ gián tiếp để tôi thực hiện được cái video này. Hy vọng chia sẻ hôm nay sẽ giúp ích cho bà con nào đang băn khoăn giữa cái việc mà khám bệnh ở nước ngoài hay là về Việt Nam.
đặc biệt là trong các cái thủ tục đơn giản như là nội soi, xét nghiệm hay là khám tổng quát. Tony chia sẻ rất là chân thật trong cái video này. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi. Chúc quý vị và các bạn một ngày bình an và hạnh phúc. Xin chào, tạm biệt.